Rồi chúng giống nào? Trời ơi chú, tôi nè, tôi là fan của sách nè. Cái thái độ đấy không đúng nha. Cái gì đi, đây là Ngọc Bình mà. Thiệt không? Hết, hết má, điêu làm gì? Tôi thì chú thôi, tôi cầm bắt với chú bây giờ nè. Đừng có bây giờ chị nói lại với em mấy cái câu mà chị không thích chị nói gì với em, chị nói lại và em sẵn sàng chị vào. Ê chú. Thì chú quên hết rồi. Ok, chúng ta không phải là đúng không? Khai thật đi, lên đây trêu đúng không? Không, đây là thật mà. Trái tim của tôi không phải để trêu đùa ạ. Nhá. Cái gì cơ? Tôi đang rất nhớ Ngọc Bình thật. Đừng trêu tôi nữa. Ơ kìa, đây là Ngọc Bình mà. Đúng rồi. Tên là Avatar này giống là đúng không? Là đúng Ngọc Bình đấy. Không phải. Đúng rồi.